I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. I wanna hold your hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. You make me high. Oh yeah. You by my side. Be the end. Only you can save me. My mind like a bottle of wine. I am time. I come alive. You drop me wild when I kiss you at night. I'm okay.
be all day. That's just who I am, you know. It's hard to relax when anything is okay. Yeah, it's okay. It's just I don't like when to be have attention and a lot of people look at me, so it's hard for me, you know. Ah. But it's okay. I have to do it. I met Chang was the best day of my life and the best trip of my life when I first came to Vietnam.
I'm so happy to found the woman of my dreams, and finally I'm getting married to her today, and after that I will try to make her life as happy as possible. Ja, äntligen har vi kommit hit till Cam Pha i Vietnam för att vara med om Adams och Changs bröllop. Och jag tycker det ska bli jätteroligt att se dem och få träffa deras familj, och hoppas att de får leva lyckliga i alla sina dagar. Ja, jag önskar detsamma verkligen av hela mitt hjärta och av hela min själ. Allt ska gå så himla bra och de ska bli jättelyckliga. Och det ska bli så himla kul. Nu är vi jättetrötta men glada. In your new flight, and see you again in Switzerland. Congratulations! Hi, Chan. Rất là xinh. Chan cho nhiều của mẹ. Không. Rất là yêu thương Chan. Chúc mừng Chan. Sang bên đấy thì hãy cố gắng làm một người vợ tốt của Adam. Change the world.
anh chị lắm, nhưng không sao, anh vẫn ở đây để đợi em thôi. Anh chị vẫn vẫn ở Việt Nam đợi em, thì khi nào về hãy alo cho anh chị nhá. Còn hôm nay hãy thật hạnh phúc nha em nhá. Cố lên. Ông chúc cho các cháu là sống trăm năm hạnh phúc, tình yêu bền vững. Chúc tốt đẹp nhất và một đám cưới diễn ra thật là hoàn hảo. Em hy vọng anh chị luôn luôn yêu nhau và đây là món quà nho nhỏ của chúng em. Hẹn gặp lại anh chị ở Thụy Điển nha. Gratis for Brolos again. We see you in Sverige. Hãy subscribe.
Mattias här, jag är kompis till Adam. Här kommer en hälsning till Adam och Trump. Jag är jätteglad för er skull att ni hittat varandra och kärleken trots långt avstånd. Hoppas ni får ett underbart bröllop och ett fantastiskt liv nu när ni äntligen ska få leva tillsammans. Vi ses snart. Xin chào cả hai vợ chồng, cuối cùng thì hai người cũng đã tu thành chính quả và về chung một nhà. Từ hôm nay trở đi, hai người đã có thêm một người để nắm tay, để dựa dẫm và cùng nhau trải qua cuộc sống này. Bắt đầu một cuộc sống mới cùng nhau không phải như đi trên một con đường bằng phẳng đầy màu hồng, nhưng chị tin rằng chỉ cần hai người yêu thương nhau, nắm tay nhau và trân trọng lẫn nhau, hai người sẽ cùng trải qua những khoảnh khắc rất là tuyệt vời, thời khắc đáng nhớ của cuộc sống tràn đầy hạnh phúc và tiếng cười. Chị chúc cho cả hai ngày nào cũng như ngày hôm nay, buổi nào cũng như buổi này. Happy wedding! Hej Aram, hej Sang. Jag är verkligen jätteledsen att du inte kunde komma idag. Det har varit så himla kul att vara där med just nu. Adam, vi lärde känna varandra på gymnasiet och du blev snabbt en av mina allra närmsta vänner. Jag är så himla glad för din skull att du nu träffat kvinnan i ditt liv. Och ni är verkligen så söta tillsammans och jag önskar er all lycka i framtiden. Ha nu en fantastisk bröllopsdag. Hej Adam! Det var tråkigt att jag inte kunde komma på bröllopet, men jag tänkte skicka en liten hälsning här från landsbygden i Vaggeryd. Jag hoppas ni har en underbar dag och att det blir en fantastisk start på ett långt och lyckligt liv tillsammans. Jag önskar er all lycka och välgång och jag ser fram emot att få träffa er hemma i Sverige igen. Ha det nu riktigt gött. Jaha, då satt man här igen och skulle gratulera bröllopsparet, ja. Hoppas ni får ett trevligt bröllop så syns vi när ni kommer hem sen. Ha det. Shine bright like a diamond.